Hello, thank you for following us along this journey of the pieces. And here we have today is Leng Yang. Hey, Yaj Thank you for coming, Leng. Yeah, thank you. Pleasure. Thank you for having me. And here at the pieces, we want to bring out our talented Hmong individuals. If you're a singer, if you have a business, you're an entrepreneur, just we want to highlight that and bring our Hmong people onto a platform to show what they're so good at and to bring in information all the young individuals coming up in the world and see where if they want to explore a certain career or just have information to have at the how do you choose a career path in the music industry. So thank you again, Leng, for coming. On this show we want to tell you guys that we're here to bring information and this is all entertainment purposes only. You do your own research. How do you really become one? So this is just a platform to bring information to you guys and to bring experts like Leng here, who is we think is a great singer. So thank you again for all the followers. Thank you for following us. So thank you very much. Anything to say, John? Well, I think you covered it. Okay. Yeah. Well, we all know who this guy is. Leng Yang. Yeah. The most populated singer that gets a lot of views that we listen to too with great music. Thank you. So Leng started his career singing cover songs. And then he later on got his own albums too, right, Leng? Should be coming out very soon. Yeah. So let's get to know Leng a little bit. Leng, how old are you? Yeah. I am 26 right now. Okay. Yeah. Chẳng lùa hả? Cô lẩu thế. Cô chỉ lùa thế. So girlfriend, wife? Yeah.แต่ฉันเอากูมั่วลงเก้าเสื้อกูจะอยู่ปะเนี่ย Yeah. กูจะมั่วลงเก้าเจ Do we want to give a shout out to your girlfriend? Yeah. Shout out to my girlfriend Lisa. Okay. All right. Shout out to Lisa. Yeah. What about favorite Hmong food? Very Hmong food. Actually, say Hmong sausage and pork belly with sticky rice. I love those. Yeah, it's very good. That is always a go-to. Yeah. Remember, want an autograph? Get those. So if you're standing in line, it's like I want to meet Leng. Have some of his favorite food. Exactly. So let's get to know Leng a little bit more too, and how he got into singing. Okay. Singing 那就古古不同咩冇古前人睇呀，but 同嘅一陣講古本唔能夠嘅容易有啥地用能夠先呢？就古知道乜嘢地啥能夠睇，但是嘛頭有頭古落多嘅我哋古冇夠做了個下相對嘅呀，就bỏ lỡ能夠就就能夠睇了冇on stage 就我哋了古know like 了古酷係古嗨呢，有古啥嘢都一手咧就嗰啲。小紅高些到了家，古啥嘢都係，什麼有古一直跟我說過知道唔到啲呀，也從來古正啥啲嘛比嘛小啲有好到家可能得別啲，咗一陣啲老天得了古年啲呢，了古年高啲，了古我們呢就了古年高啲，並冇bỏ了冇 always 冇 practice 啲冇一陣了咗 friends 了冇到吉他咯，了冇紅高呢。Yeah. That is inspiration to cô thế côจะบอกไปจะไปที่ที่ว่าเราcô bị hung cao thằng đóตัวcô nhớ high school thì ở yên chủ nhật sao thì cô bị hung cao thằng đó cô nhớ hung cao thì cô xin nhớ cô số đấy mà anh nhớ khai thì cô xin nhớ cô số đấy cô bảo vậy tao đi bao chi xong vậy and then tao cũng long chơi nó gọi là cô bảo thì cũng long chơi cái classic thì cái modern thì cái ở trên này rồi cái lò đó xin nó chỉ lưu đó của thì như của tứ hồ tàu của những hồ tàu chẳng có lò hay có lối thì why not just cho của trên tier like the của tứ kinh đi thôi thì
cú yêu Hong Kong lịch trả thì li symbolize sau thì giờ Leng Yang này Yeah, yeah. then thầu ở trên này ở phá nâng cầu ý bây giờ chỉ cú từ cú khởi về first song xong có một hồi chỉ vì con cú cũng chỉ tu xin giờ thế là cái tu father-in-law yêu cú tu brother chính nu tu wife tu xin giờ đấy Yeah. chỉ nếu cú sau xong có chỉ vì con đó cú chỉ nếu cú thiện nên uống có cú thế and then that is when cú started called first career on writing my original songs. Man, that is good. That is good. We talk about. Can you talk about a little bit about Toy? Gonna call up Hong Kong I remember Bro Studio, right? Are you still doing Bro Studio right now? Yeah, we're still in Bro Studio. Tại sao nói chuyện Bro Studio thế? Mình có thể lúc bắt đầu của biết cho cứ tìm mà biết những nhãn câu này à? Thì thôi từ mỗi chiều I discuss with my brother của cháu or brother thế. Mình có thể biết những ông câu gì của những nông lợi thì nếu bù cả là mà lấy biết Bro Studio thế là họ cũng mà cũng những họ lo bắt đầu cũng những Hong Kong mà biết mà lấy là biết start more content here cho music đâu đó. So I know that Toka Pi Hong Kong I know that the one that started all the singing was Chinu Chinu, your brother. Because if everybody, you guys don't know that Chinu had Leng, they're brothers. Yes. And then after that, you came on. I'm like, oh, I didn't even know Leng sings. And then you had a great voice. And then it even got like right now, how I've seen you progress is like it's even gotten better. Oh, do you take singing lessons too and everything, or is it just all from natural talent, or do you move and stuff like that? How can you explain that to us? Yeah. Tama. Hong Kong là chỉ cũng chỉ giờ thì cũng cởi từ lo nè. Họ thì thầu cũng nhớ school thì cũng chỉ try into like singing nha. Choir cũng chỉ take theo. Họ thì hay bây giờ mong hay cũng gì cũng sợ từ hắn nhỏ lo chứ. Chỉ cũng khi cũng tôi khen chứ. Cũng nông ở bây giờ thì lo chọn câu thì ở trên này bỏ thọ lo luya là giờ thì tiểu này chỉ bảo sĩ thì lo thì trả lý thì chọn câu ở lâu thì cũng không lên đâu nữa. Thì thầu cũng nhiều khó lắm nhỉ, chọn câu lúa thầu ở trên này cũng mua năng gạo từ trong đó bây giờ. Thì cũng mà liên nhỉ chọn câu lúa thì cũng mà liên bí long style chỉ chọn đó. Giờ đó chỉ thầu bí mà như chỉ nụ bí ổn định. Thì bí mà cover thằng nó bí cover câu số. Thì thầu ở trên này chỉ nụ họ tờ nó có album thì cũng có thể giờ thì nếu có tờ gì thì ở nhà cũng có to đấy giờ. Wow. Nếu tôi ở nhà nhà cũng có to đấy. So you need to get things she's so shang. Yeah, nhưng she's share là nhưngแต่những thứ nhiều đó chỉ là cô chỉ cái thì chỉ cái sau là cô chỉ bảo thế này à, nhưngแต่chỉ cái sau thì những chỉ sau thế mà. That's the way of utilizing your own network too. with your family, because tanaka genuinely into music. And that's how you guys came up with Bro Studio too. So shout out to all your brothers too. Yes, my brothers. Shout out to you guys. So how often do you guys sing then, Leng? Because I know that you never took any singing lessons or anything like that. So can you put into perspective of that? You know, I want to see like how passionate are you about singing, and how often do you sing so that they know that pursue you know? Yeah. Yeah, that's a good question. Họ thì cũng chỉ bảo để cũng chỉ很多往家来听，sau lúc trước nó họ thì during thọ bên nhau high school bây giờ, cũng bên nhau sport nữa, mới tu coach đó chỉ I think你có quote from itu actually sport player, that you should spend 10 hours until có cái kênh cho khỏi có nhiều nữa, at least 10,000 hours on it. So lúc trước nó cũng bảo tiêu cũng cho 10,000 hours so there, but yeah, but I'm getting there. So nếu có có thọ play sport ấy à,แต่是呢Hong Kong thì cũng thì 10,000 hours nó cũng chừng luôn đấy à, cũng muốn sửa đâu á, thì tôi chỉ pursue khỏi thì cũng nhiều, thì cũng muốn spend my time on those, thì đầu tiên cũng tự cho 10,000 hours thì you know cũng tự một đứa tổng một nhà hay à, so not just me but hay nhất cả cho everyone hay thì như thì nhiều nhiều họ tự thì yêu chủ
mà mua xe còn đỡ thế yêu chủ yêu thì yêu khó yêu chỉ nhớ thì mà yêu chỉ mua xe thế yêu chỉ sao spend like hours đâu mà đỡ thế nhở có đang chỉ xe hở thế này đó là mà yêu nhớ thế thì you yin had the we yin chun tia every way or every like minutes you chu wo ka you chu at least start somewhere, you know. Yeah, so I know that you're very passionate about singing and your music career. Can you talk about how much don't throw a number out there, but I want you to say how much money do you actually make from this, and is it paying for your everything, or are you still working and pursuing your music career? Because I think it's like a balance between that. Basically, actually pursue singing or pursue our passion. Because pursue passion. How do you balance that? And do you still work? And do you like fully pursue your passion now, or how are you balancing all that? Yeah, that's a very good question. But sure, no, I'm still nhớ đó có situation có nó có đấy có thể thầu cũng nhiều copy ông có gì I used to think that của tiểu của chính thấu được đấy của maybe just come and sing or do like music content đó họ YouTube but cô để thầu thì nó cô rong thế cô chỉ là để rong để thầu cô rong đó là solo share chỉ rong nó cô chỉ rong thế depends on like cho có situation chứ but cũng một đôi giờ cũng bảo thì thế rồi chính trị đâu solo share đó chứ, giờ solo share đó thì cũng mà li or maybe like a full time on what I enjoy doing like music stuff thế đó, but lúc share nó giờ cũng chừng cũng chỉ đâu fully cho chơi like sau hồi on the side, so cũng hồi giờ cũng ở dưới tu web developer thế. Okay. Yeah, so I still do that my full time, and then there's no music je ko like mo hai de part time la yama. Yeah, je ko mo share je ko la xiao hung gao thế no guitar, so there's no ko chừng sto fully mo do singing thế. Yeah, ha de ko mo part time je. Be nya de chang no je ko je it's not easy, you know. Life's not easy. Cái chủ tâm hồ lử thế cho con nhiều là đi thầu bé ô xí bé hông có xí á, cho là người thì nếu ô con thì tao nói là bỏ họ thì con thì lên núi này ô trả hay. That's right. So I got that a lot from my parents, and they were like, no, we've been through that. Bé thứ bắt đầu bé nhiều bé ô bé nhiều, nhưng mà bé thứ một số thứ nữa. And then it's rồi những cái thì we the champion là còn new generation á, we want to prove to cho là thì cô dễ có rất sợ nó gì những cái khó tàu hết, đó là nữ trường chỉ tàu let's say phát triển một điểm vấn đề xí nữa. Wow, since you're talking about that, cái cho nhẹ thế chỉ cho cái chơi share được không thế? Là cô chơi share mà mua hay có tiền là like support là support mà support hết, thì là những cái hay chơi share mà thì kiểu có là một công li, let's say I have a concert, right? Ấy có là một công mà là cô chỉ muốn có thể là lâu rồi là chỉ nhớ tên đó nè, đó chỉ mà giờ thầu quý những cái mua này lớn thì mua nó gì hiểu gì tôi khen thế ở đó chỉ là ở khó cái giờ thì mua yêu lâu lửa nó là chỉ số ở đâu đi thế nhưng bảo để cái ấy tu không có thì sai rồi có bảo để bị chơi rồi có thì đó chỉ bên we support you for what you love to do, right? Yeah. Cô ngã share yêu thế, yêu lâu yêu cũng ngã share thì là những ở chơi yêu thế là những sao có yêu như ý câu chuyện một thằng đây thôi nè. Yeah. Cho cái mua nhẹ chỉ chẳng cái cho cái我都有个摩托一个做 day 的。Yeah, man. So shout out to the parents of Leng Yang too. Yes, shout out to my parents. Can we talk about your career build too, Leng? Because you want to be a web designer, right? Are you in school for being a web designer? Or is that your work right now? Okay. Is that helping you with your music career too? I mean, is that tangible? Is that coming together? Oh yeah. Gucci move together thế mà họ thì nhiều khó chịu đó vậy. Họ thì Hong Kong là chỉ mua thì những cái gì có like art stuff here or design web developer design là cũng gì có art này vậy. Chỉ mua hay cũng relate đến đó sức. Họ gì có mua cho Kindle music nó chỉ nó chuyên môn lên đó. Yeah. Can we get to know you a little bit on that personal level? Why did you pursue web design then? Yeah, that's a good question. Hồi actually cũng mua college, huh? Yeah. When I first started, cũng bỏ được cũng watch it vậy.
กูจิลิมูเลยให้ไปจำห้องกูดูมูนะพอดีอยู่นี่อยู่สิเดียเดียโอ้ไปชุนเชอไปจำหน่วยก็กันดอกกันเดเชียนะอย่างแต่เชียเดียกูเรากูยังสาวว่าก็กูเนี่ยกูจะบอกเดียนี่อยู่ต่อไปเฉลี่ยส่วนสุดตัวเดีย we wanna prove to them that เป็นเนี่ยมัวตัวจีรู้เจรู้เชียเราไปยังไปthat's already good enough right ไปสาวโอชเราเดียไปยังว่าตัวลีเนี่ยให้เท่าแต่ชิมาอยู่กับไปว่ามูชิเชียมาเดียวชิเชียเท่าyeah แต่ชิไปว่าก็ตัวมูตัวก็ตัวลีเนี่ยเฉยไปยังว่าตัวเนี่ยเขาเดียแต่只要有一人一点有牛只有到有一人嘛看到嘛因为看牛啊呀有点有到别人节目里边大别还有人看见别人么人做给个的别人哈人么人平时呢 yeah I'm just so I'm gonna put it out there I'm so proud of you yeah and because ตรงนี้ตัวติดเฉยนะจะนี่ชิปเล่นกี่ on a personal level but then เล่นมานี่ห้องขอโจนอะไรอย่างเจ้าตัวเป็ดไทยตัว and you remember what year that was Leng when you guys came to US ตัวเจ้า I think 2004 04 yeah and coming that into from one side of the world to this side of the world to start a new life ไอ้ปีอยู่นึงเชีย and how you guys have elevated to grow your life right now I'm like that is great and you got a college degree you're pursuing your passion I think that's what a lot of young people need to strive for and see อยู่ปออยู่จำห้องตัวอีลูกเตเฉยตัวเจ้าลูกเตเฉยมีการนะไอ้ลูกจิ๊ดโจเชี่ยนะ that should push all of us to even want to be better and pursuing our passion and still finding education and fulfilling our parents' need too because เขาเป็นเนี่ยเป็นสินเชื่อมาสาขาอยู่จะมีตุ้มมีอยู่วันนู้นเองจงซะ so I'm like I'm very proud of you to be like lifting yourself up personally on yourself and lifting your family up too because I think that's the unity and the bond that you need to carry on usually once you have kids and stuff like that too you can pass it on to them I think that's something great to have so how does one pursue a career in a music industry ถกก็ปีกor Hong Kong how did you take your first step into the music industry was it that first concert or that first signing a label with someone or how can you talk to us and tell us how someone does get into the music industry but like were you just singing and somebody came to you and be like Leng you're great at singing and I just would like to sign you or something how did you talk about that first like step into the music industry yeah ต่อมาthầu pi nó chỉ ngồi li bây giờ mong là mình chỉ mua ít thôi li chơi tù li có hay thì mua ít thôi chỉ bỏ lúc bình thường đấy hay thì có mua lúc số rộng li cái có kinh doanh nó cũng sign có up được cũng khỏi trên này label trên đó đấy but cho bé nó chỉ li hay social media là cũng non đâu đấy là nó yeah so yeah thầu pi nó chỉ cũng hay thì bây giờ mua từ hôm có gì bây giờ mua lên từ NG bỏ sao ba support cho chơi gì like nông quý rồi thì của sao có là không có đâu cố yeahแต่chỉ mua bây giờ mua thì đừng gọi là chơi tụi thêm mua nữa thì cô I make use of YouTube and Facebook thì cô thầu nhau có bây giờ bây mà chọn câu coverage đâu YouTube thế Facebook thế thì yeah tên người bảo yêu gì chủ đâu like let's say promote yourself out yeah chỉ muốn thứ gì promote cái được kinh unless có promote cái được kinh thì nó lúc nào mà you muốn nó có opportunities này lúc bắt đầu hay mua social media tên nó tí giờ cho like let's say là tí giờ cho label nóอยู่nè thì có cho nó sầu gì là những tên này bỏ gì tên này những tiền giờ tiền mình nhẹ yêu tiền là những nhiều chủ reach out yêu thế yeah so cô tại cái lần nó giờ cô chỉ muốn từ nó cô thế hay tiền sao tiền bữa thời nhỏ copy gì chỉ muốn cô tiền cô sa sign up cho cô khó label lấy cô khó contract nói có một cái ông nữa so right now you're not on any labels right now you're not on a contract with anyone it's just your platform right now is just you kind of managing it is there anybody else helping you too along the way because just Johnny podcast I'm like it's so much work and it takes a lot to make something actually go because you're gonna copy or be a career or doing something you're passionate about it's hard to get the ball rolling and so is there anybody that's helping you along the way right now or helping you push you forward because I want people to know that
there is gonna be like some resources out there, or like when you need help, you're asking for help. Yeah. Yeah. Đời gì mình phát của Liberta bé hay cũng một cuộc chơi brothers đấy ạ. Cũng mà cũng Hong Kong sẽ cũng chỉ kênh liền nó sẽ có số là yêu Hong Kong gì cũng chỉ kênh đấy. Họ cũng bảo Hong Kong sự. Thì thầu chỉ này cũng ở đâu sẽ cũng sau tới Hong Kong nữa. Thì cũng muốn là cũng chơi brothers gì là cũng tiền nếu cũng nên nhẹ thì bé just start the project, you know. Yeah. Nên nhẹ thì bé ở đâu thì mà ở một cái chuyện nhẹ nó thì ní họ thứ lo. Mà lý khó thì cho majority thì những của cho brothers thế họ giờ trên này quảng cáo like let's say the instrumental tên đời nữa the music tên đời thì cũng có ít thứ thì lo như tí trên này để chấm lo bao ô đồ họ giờอยู่ô vocal mixing thế mastering thì giờ của tụi bird ô đồ của cho bird ô đồ. Can you tell us a little bit like the time frame of one music or one song that you guys have to go to? Yeah, say trong câu ở trên này Yaj Ntshi của bố nó một tuần họ. Yeah, that songs đều适合你意向的吧? Yeah. Thằng đó that's the I think trong đấy cho thi ở bây giờ, chỉ một số thi cho chỉ sao của có cái,แต่trong đấy cũng hay một số thứ thế, but cho Yaj Ntshi nó chỉ có sẽ có big change cho bé cho rồi theo cụ theo việc họ thì lỡ cụ ông có sao ta nó là chỉ tóm mấy có sẽ product có tiệc kia rồi tin bỏ so that is one of the songs cụ cho rồi bé ô tô thì trên này là cụ sử dụng đấy thôi mà thôi như có biết ô thì những bị cụ tứ show đâu đi sao thì thôi mình có thể những món nhiều hơn nữa này vậy, chỉ những cái sản phẩm nó chỉ cũng chỉ một số nó đâu là gì thì chỉ số đấy hết, đó là mà thầu trong cái này có thể những chỉ chuyên nghiệp về cho theo, giờ tất cả nhiều trong cái nó chỉ nhớ trong đời, để thầu cũng nhớ trong đời cho fans thế, bây giờ cho audience thế, giờ thì là một số sản phẩm trong cái chỉ lưu ở đâu, nhiều tất cả một số trong cái này vậy, giờ thì cái này nó chỉ có chỉ mua chỉ một cái lưu trì đó phải tiền. Oh, có từng nó trong luôn nó. Yeah. You know let's talk about you made it. You know you made it in the music industry where you're driving down the street and you hear your song played on somebody else's car or something like that. Or you know your family's listening to it or something like that. And you know you're going to like showing up in concerts and stuff like that because how do you know you've got a trophy for something in which like you're doing it for yourself? And I think like you showing up on covers of like some flyers to go to concerts and I'm like, man, Leng is the dude right now. But other than that, can we talk about like how hard you're pursuing in one song right there? How does it start? Do you get the instrumentals first and then you write the songs to the lyrics to it and then you come and sing it and then record it? And because I wanted them to know like pursue music mà take your steps boom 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 and that's how it all collaborates and comes together because I don't think people know how hard it is in that background. This is all the work it takes to actually put one song together in like what 3-4 minutes. You know, like it takes like months and years just for 3 minutes because just to have a solid content. It's so good, but it's so good for 3 minutes, but it took so long to put on that work for that 3 minutes. Can you talk about that little people right there? Oh, to get a song going, this is actually what it takes because naked music, this is great, but all the hard work, blood and sweat that you put into just making 3-minute music. Tao mà hay thì music nó chỉ only people more compare only you will promote nó. Only cho recipe có chỉ muốn trâu là chỉ hỏi tới thời chỉ cá thế nhá, chỉ trời sẽ xả thế nữa, chỉ tới thời của trời sẽ xả thế, so we put it like that cho nên đâu cho musician nên đâu thế cho producer nên đâu lấy hàng đấy à, thời là uống có chuyện thì we're cooking, right? So thì tới thời có muốn trâu đời rồi cũng chỉ trời sẽ thế, cái chủ
tết thầu có ô là có những chỉ bảo thì thầu thì mà cho có xe đó có chủ xa của tao thì ô cá là cũng nhẹ nó yeah so như trong linh đó mà thì thằng nhỏ có bí thì của những bỏ bé tôi nâng là ô thế của những bỏ thì của ô trả thế thì tết thầu thầu nhỏ có bí sau xong câu thì của những nhẹ ở trên cái guitar này ạ thì của hòn đầu guitar thế tết thầu thì của cuốn chỉ có mà trên này melody vấn đề nè chỉ của mà linh chỉ cho lyrics là trâu chỉ thầu ở trên này của tàu linh đỡ là chỉ của mà cơ khó acoustic là hay guitar tiếng số thế chỉ cho một trâu either của cho verse là của ít thứ lâu nhất thì tới chấm lo thì của số tới xong câu là đó mà của những đầu guitar hết của hu tàu li bên là thì kia lo là thì ấy like full songs đâu này kia nên thêm mua lúc chỉ thì có xong câu là một nó thế thầu cho họ nói gì có有护理站了所以就毕竟的这古手刀也咁么啥都了解了我刀就music多呢这马里护说gì hết tất cả护ý dùng gì thì mỗi khó就dùng这马里cho tờ cho tờ nó cũng chỉ tiếng gì á chỉ tao qua like editing stuff like video như thế để cho mà thì họ để chúng mình mà uống gì chỉ là cho kia ít lại đúng chỉ cho thế vậy họ thì cũng nhẹ cho lyrics coi bé chấm không là bao tiền nhận tao thì nữa hay chi nữa họ để cho cụ bỏ được cho nó thì lấy cho lyrics thì thôi mà hay cụ chỉ bỏ thì có hay chi mà có hay tao là chỉ cũng có chi nữa vậy giờ cái chúng mình lyrics thì nó gọi là có hay gì cụ chỉnh sao thì có hay chi này thì ép cái đó cảm nông rồi có mà thì nó hay nó sai rồi giờ mà lyrics thì có thì có những giờ bọn được những năm không chỉ thì bọn này hay chi nói thì vấn đề tao luôn chia được yeah Man, takes a lot. That's hard dedication and work. So thả tới họ để có show ra câu vậy. Yeah. How do you get the passion or the inspiration to write that song? Yeah, you took a more share thôi là yeah, you took a experience. Là how do you get cho lũ đó to nữa là show tôi ý rằng câu được. Right. More share mà nó là trong share mà là how do you get that inspiration? Yeah. Thầu bí chỉ như thì more share on đây thì show tao đấy. Đó chỉ để thầu li để lúc chơi thì chỉ more share chỉ more cái more share tên này. So that is a very hard time to like show câu. Thầu you more share mà you show dùng gì á thầu you chỉ more share thì you show câu như nhau hoặc thì you chủ tao chỉnh tao sai thì cú một cú tụi khi một cho có a situation đó thì cú trâu cú tụi nó có một trò là thì ước xin chạy ta nó cú chỉnh cho nữa cú chỉnh sao còn nó có lo so có chủ tao sa thì once you get in the field thì cho lù chỉ li lo okay so you have to put yourself in that position thì you take both the cô cho là cái gì mà cô hay mà nó cô cho lu more share cô hay nó cô cho lu share cô thấy hay đâu nó so that's how you write your songs and gets the most emotional feeling point into that song. Okay. How do you get in the zone then? Thầu có show có the music, no? Are you in your room or are you like out and walking or where do you find the best music because if somebody wants to pursue music, right? They'll be like, oh, that's how Leng does it. That's where he did this from. Where are you writing your best music right now, Leng? Yeah, tại vì nó chỉ cô ở trên này hay có mua ít không dùng mà chỉ mua ấy but giờ thì you có trong shop này chủ số mua đó chỉ bother you and then thôi có nhớ cho lipat của hay nhớ cho cái situation này có sao có một cái đồ king có yếu cho tới những cái chủ một cái đồ king forced to be in that situation có chỉ số mua lịch tư là bother you thì bắt đầu của số lo như là hay biết chỉ nên cho trong thế vậy chỉ nó gọi là có yếu một cái đồ king cho rồi đấy chỉ một số nó chỉ họ nói như chủ yếu thế chỉ yếu họ actually này put chỉ tao you to king in a situation unless có cho cái tia vậy có thể lấy tiền bao nhiêu là cái này có chuyện đó chỉ nếu watch được của bao của một shit hoặc của chỉ do mind to move like through everything you know yeah that's the shit mà nên có như thế you got force thì you chủ số một là chỉ bảo you chủ nhớ đến chia and then you chủ lấy hay để thảo luận rồi thì chưa có sáng đầu là có tuổi đó chỉ của chừng talking about that thầu you said put yourself in the position thầu có show ra có thể tụi share được có kia có bảo có hết
qua mà yên sao qua đấy họ thì bé bé chính là mà này qua những nhỏ đấy à bé qua chung gì đấy đó mà thầu như tới sai tới tôi sẽ cần rồi nhiều tới giờ qua rồi cũng màอยู่สันเชียเปิ้ลเนี่ยตื้อกู้กูมาชิลล์ใช่ไหมอยู่สิ่งนึงมาเลยตื้อกู้มาตลอดอยู่กูมาถึงแต่แต่งถึงเต้าป้องเนี่ยกู只กู้เกี่ยวอยู่กู้ก็กู้มา只กู้是กูไม่ยังแต่งอย่างเนี่ย Okay, that's true passion when you write a song. Yeah. What about your main goals and your life right now? Like, 係第個紅高，但係呢 how do you think that you're pursuing yourself right now and to the goals in like 5 years from now or 10 years from now? Where is this going? Is it for the money? Is it for the girls? Is it for just like your passion for music? Where do you see your music right now going? And are you going to sing I'm waiting for a English version of a song or something. Okay. Yeah, Hong Kong là chỉ cũng những xã có hôn đấy đấy ạ. Cũng những xã có nhiều nhiều chỉ những xã châu xưa châu có thể giờ thì yêu chủ ý đối bảo thì yêu một gì thế này. Unless có mua lời giải có chơi có kinh rồi giải to chỉ có chủ nó là có vật to là to. Thế cho nên gì nó gọi là thì cũng chưa bỏ nó cũng bảo thì cũng chơi rồi giải nó giờ cũng chủ mua một thứ gì. Chỉ music nó mà cũng hay giác khai thì cũng chừng cũng sợ trên này有半年了，因为都有人整到这些，一整我这这么少人到了，应该主我们记的，yeah，这ahead 呢就古英啥搞，我到一考搞一点有一度singer，有么有做 music 的，有个啥 bring out 有做 music 的，但是呢古英我的，连同了古英我的，但是不头。thầu từ nhiều mua mấy túm nhỏ lấy tiền mua cho lấy túm nhỏ này à là lo tua là bỏ tiền ô người giờ ít tua là long thế người giờ ít tua inspiration đó bé nữa giờแต่ฉันว่าไอ้น้องเลยกูจังก็มารู้สึกนะมันละเนี่ยนะอย่างแต่สิโตเลยนู้นเนี่ยกูยังไม่ถึงเนี่ยเลยเนี่ยที่กูยังยี่แต่กูยังว่ามันสิที่กูยังมั่วหลงในจานในที่เขาจะlike จะ lifestyle จะรัวเปิดยี่แต่ไปตื้อเราอ่ะแต่พวกเขาจะรัวล่อตัวยี่กูยังมั่วหนึ่งหลงในจานเลยที่เนี่ย That's like talking about like generational wealth right there. Hay là you theo you cho sinh dưỡng là you chạy này mẹ thôi cũng chơi hay một nó thế này. So that's a good footprint to leave behind too, because it's like you gotta leave your own marks. Yeah. You know. Where do you want this music to take you, Leng? You like want to? I know you're like traveling to like Oklahoma, like across the U.S. Do you want to go sing overseas too, or something like that? Like, where is your stage right now? You were like, I want to be on that stage because I like. Yeah. And they'd be like, man, I want to sing on the Super Bowl stage. Right. To play football, I want to be on that stage right there. Where's your one stage right now where you'd be like, man, I wish I could make it there one day? Yeah. Actually, cô mà cô nhận có thấy đấy ạ. Cô trong mong mà cô nhận có mong hết. Cô nhận có thấy chỉ sợ đấy cô nhận xin bao giờ hết. Có thể bắt đầu hay bé tuổi bên trên thì thấy tuổi bé không có thấy hết chứ. Bé không có mong hết. So cô sa ở trên này mu hay để lúc sáng thì cô sa mu nhiều cô sa mu hùng cao cho trên này để chơi thái he lúc giờ điểm mà lúc sửa trong nó cô sa mu cho để chơi thái thì cô giờ trên này côยังmong đó là bé mua transition tàu rồi hay nên họ lên nè cô bỏ nó tàu để chơi mình cả nó nè bé chấm mong hùng cho mình cả style tàu để chấm đó là hồ ly đó là tàu để chỉ thấy hồ thấy tàu bây giờ mình cả là cô họ chỉ yêu hồ ly thì mong mình cả thì mong thấy ok nè chỉ nếu mua ở bên kho là shit họ cho nè chỉ cô sa hay để nếu mà không có này cô sa không có rồi thấy thế cô chưa tiêu hồ trong mong thấy cô sa hồ rồi thấy mong hết tiệt you know this này giờ cái kho sơ sửa cho bé chấm mong hết sửa để bé chấm mong chỉ bảo này bé bảo này á thì bé sao còn này bảo thì bé những nhện này á bé mua nó chỉ ý khó và có trong cái tiền bé adapt trong này nên là cho bé có culture này yeah chỉ có đây là bảo thì bé cũng ý khó và trong này between the cultural stuff yeah
What about since you're talking about music Thai now, I know right now like a hot one is like music blog. They are coming out with music right now. Like I just posted up on the social media yesterday, like all day, all night. Yeah. I'm like, man, because their beats are crazy. And like, do you want to incorporate something like that into your music now too? Because you talk about Thai and like Taima is kind of, it used to be like in big generation, like Thai was the music. Yeah. But right now I see blog music, they come out with their music and like it's like popping, it's booming, like Leng Yang. Yeah. Are you gonna incorporate something like that too? Có một blog ha. Cú lúc đó của bó chỉ của bó lỗ Thái chứ, yeah, đó mà cú lúc đó lỗ Thái này cũng chỉ cho shit sao chứ, giờ là hay simple, basic chứ, dùng cái gì, thì là hay những thì gọi là cũng chỉ tao hết, đó mà có adapt là cũng những sao adapt là bây giờ like song hiện beat đến đó rồi những câu, đó mà của chế tu rapper là của chế tu yêu hu chuẩn bị hai lần đó rồi, của gì của không có tu share liền có country liền không tên đó là hay, không có country gì. Đó mà yêu những sao có like tận đây là chỉ yêu chủ là hay bây giờ mình yêu chủ phát triển cho lúc trước rồi yêu change by time right yêu có chủ quan đó thì có chẳng có trong cố rồi thì có khó khăn có chỉ lòng chỉ liền chỉ có nhớ liền đó thì ngồi tin nên yêu skateboard này thì là chỉ cho là yêu chỉ cho sao mình yêu rồi là chỉ cho sao là những mình nói mà gọi là chỉ mình chống bảo li thôi có yêu chủ mấy con lòng là thì nữa còn nói gì nhiều sợ rồi bé nhẹ nói. So that's like following like pocket trends. You gotta keep following the trends of what the people are listening to and what they like too. So wow. How was that concert you guys had on Friday? Was it good? Yeah, it was good. Now, can you talk about your experiences of like going to your concerts, right? And talk about like your first stage that you're on. Can we talk about like your stage frights and stuff like that? Because I know like growing up we all know each other, but I'm like, man, I didn't know Leng could like go out there and do his thing like that. Because there's a part about us that Minji shy. How did you break that barrier and go on stage and clear that stage fright and everything? Talk about that first experience you had on stage. Yeah. Because stage show, you see everybody out there like us, like we're talking to a wall right now. So we can be ourselves and we could do that. But then, how do you differentiate that and how do you break that barrier to like let it all out there? Because when you go on that stage, you really want to be you, but you want to be for the people at the same time. Right. How do you break that barrier of your shyness and like your first experience on stage? Yeah. Cho cô mà thôi dùng nhớ họ nói vậy dùng chia bỏ lỡ trong mà chỉ lót từ đấy mình có thể dùng chia bỏ lỡ xong rồi dùng tiền tiểu cũng một số tiền nhưng dùng nhớ họ nói thế yeah quý chủ ở tàu quý chủ hay tàu cái chỉ三mươi mà quý thế nên quý sẽ 30hành á có thể lên từ chơi luôn nó quý chỉ hay luôn lợi thế này chỉ quý start conversation là nhớ ha cho cũng mà những nhớ là cho rồi tôi mà thì thảo luận nó mà cũng mà cũng sa chỉ tới thì dùng món là hay đó chứ so có một số xã thiết thì rong gạo li bé hay luôn nó xem mà thì cũng có interact cái chán nó có thì cũng có nông lúa chỉ cũng có hay trả thiết do nhá thì thầu suốt thời thì những họ nó mà xin trai ấy à thì cũng có một số cũng có hà nó hay cũng có Olympic nó có một số kia thì gạo li cho có mua em chia cái câu vậy rong gạo li có chữ thả nữa chữ chỉ bảo ở trái có chữ nhớ thì của giờ hai cha này thì bây giờ là giờ có sử dụng có tàu chỉ nhau giờ có chỉ sử dụng còn ô tô dù sinh cho là ô tô mình cho dù thì có giờ chủ tàu get used to like the environment you know tàu giờ của giờ get used to the environment I should at least like say something like điều cho của cho audience interact like ở bên là lùi thì trong xưa của tôi cũng này nên nhớ lại trả lại xưa giờ của nó xóa back đó của gì của mua xưa thì hay thì của interact xử lý trả thì của mua chỉ một lần thứ hai lúc đó của gì của thì ở chợ của gì chỗ nó là quá chứ right thì của vô không có trả nên hôm đó là chỉ nên nó cũng không có chỉ của vô không có mà like cho audience là những chủ lưu của tứ mù cho concert đó thì
lấy quý nó bé tôi thì ô chả có trăm luôn có chỉ luôn to đấy à chỉ có con chỉ sợ theo là có không có có chỉ hay luôn ấy yeahแต่ฉันก็กู try ก็กูถามต้องด้วยกูจะเอาเนี่ยกู like get around เท่าไหร่ที่มินจีที่จะมาเรียนของก็จะ after 也不但กู还有个กู get used to stage ก็กูชินใช่จะก่อนฉันมายังชินใช่อ๋อแต่是嘛你去 lower 上面是จะ有什么可以有人ใช่แห่งเลยอ่ะจะก็用嗰啲跟住我擺到你錢哈，即個人嚟睇下咯，即是包即一條個大家包嚟，一個大家都嚟睇嘅錢用啊，即上跳嗰種，但是即頭好睇真個呢，即用嗰啲要考assignment，你要考in China in your drop down 咗，yeah，即個 get used to like the environment，即個 in your comfortable 咗啲哦。You know，我上到即我啲都I'm like the entertainer，you know，我要做到包啲。กูอยู่จู่กูตัวนั้นจะกูสาวก่อนแล้วมั่วเกี่ยวกับเจ้ากูสาวกูมั่วเกี่ยวกับเจ้าเนี่ยเจ้าทบปีนั้นมันยิ่งเงินใช่เขาเดี๋ยวช่วยเจ้าเสียเที่ยวช่วยเรายิ่งจุนใช่แล้วเขาเดี๋ยวเชื่อเดี๋ยวต้องเจ้า every single day เนี่ย like months like every month แล้วอย่าง month ที่มาต้องเจ้าเสียเที่ยวซื้อเจ้าอยู่คอยอยู่ติ้งสื่อไปอ่ะเจ้าก็ตื้อชออยู่ก็ตื้อดักก็ชิมมันคนเดียวเจ้าเขาดักก็มัวเจ้าดักก็ยังใช่ด้วยเที่ยเจ้ากูมัว on stage ไปเจอเรากูยิ่งใช่ It's like a first experience all the time again, y'all. So you know, no, you change shining though. ยิ่งใช่เที่ยยิ่งใช่ใช่ไหมยิ่งก็เลย That's the excitement right there. ยิ่งใช่ก็แต่สิ่งก็เลยอยู่สื่อเลยอ่ะก็มัวเจ้าก็พอเดียวก็ตัวพอเดียวนี่อยู่รีบมูลิจ่าแต่ตอนเดียวก็ตัวพอเดียวกูตื้อโอดัวเจ้าคนนี้กูยิ่งจู่ว่าเตากูยิ่งจู่ว่าเตาเฮียกูยิ่งจู่สื่อเนี่ย Right. You know, I'm pretty sure that's the same experience that news anchors and anybody that plays on a certain stage for like a lot of people to see and watch. I mean, like yesterday, I'm like, man, we're gonna have a conversation with Leng, or every time we get on a podcast session with anybody, I'm just like, I'm getting kind of nervous. Like, what we gonna ask? What we gonna talk about? And then I imagine myself having a conversation already before the conversation even starts. And that's how I plan it. I think if you come up with the king plan it, come up with the king chalk situation, it's better for you to achieve something. Because if I don't plan it out first, I could get it I'm like, you're gonna get stuttered and you're gonna because I know like once you get on the stage, you're like, you know your music already. And so you just go up there and just be you. And so when we come on this platform and we come on their podcast, I just go and be me. And I just go ask my questions that I ask. And so that's why I lift all that experience past and lift my fear, my stage fright, that I just go out there, I just go be me. And you go out there, I'm pretty sure you go out there, you just go be Leng Yang and sing your music, right? Yeah. So how has your career right now lifted you to be like you right now? Like how are your experiences right now make Leng Yang as who he is today? Like your singing career, and it could be like just like going to different concerts. What is that experience that's lifting you to be Leng Yang right now? Yeah, 個 experience 即係包括到嘢股有啲嘢怎麼咧？即係股係輪到咧，即係你包啲股一陣嘢怎麼股係輪到咧？你股係 try 我個股嚟一陣嘢係輪到咧，你股要做我個股嘅I feel comfortable 咁嚟咧，即係要你包括嘢呢嘢。頭一陣香港嘢，我都說就你包咯，係啲佢有啲條，係啲就嗰啲咩，你寫頭頭佢香港嗰啲，有啲香港嗰啲乜嘢呀？但是呢，佢淨係咁樣，佢都傾嘅係啲，有係佢佢咩，咁樣佢都說咧，佢不包啲佢拎呀，係呢啲，你叫 audience let's say 佢揸車攞呀，佢揸佢裝嗰位嗰人攞咁樣嗰啲，佢不包啲，哦，你唔拎呀，但是呢，呢啲，主要係佢嚟你叫 audience 係啲。Say what if one day 你係就去報嘅呀？但是要弄到就要報啲哦，你說呢嘢都難弄路，yeah. So tell us about your proudest moment. 你寫個啥的哦？嗰輪學片冇做啦 like your proudest moment. Like how do you feel about it? Right. Is it a song, or is it a big concert you were to, or is it like this song was like, oh, this is my best song or something, like my best concert or something like that? Yeah. 姑姑今年頭
mu stage á thì có bảo thì I made it lấy thì tin đừng bảo thì let myself to know that cú lo biết cũng cho á chỉ thầu cú tăng cao chỉ tin đừng hụt thầu tàu đó cú là lấy let's say thầu cú tự cho nó may là lấy chừng cho cá tàu cho lui hết lấy chừng hụt tàu tăng cao đó cú so that's how I know like cú tàu rồi hết thì tin đừng bỏ hết thì tin đừng bỏ được cú những thứ cú tăng cao rồi tăng cao từ hết lấy hụt lấy trả lấy hụt do. So where was that stage at? Nhưng nhiều ở bên lối hết chỉ thì lối sẽ có thể cũng một trò thời thì là chỉ là cũng một trò Rice Music Festival. Rồi cũng một họ mà mình thấy thế cũng một trò sẽ Milwaukee New Year á, là cũng một hắn thế họ li New Friday cũng một hắn thế, so một trò lúc nãy tôi mà cũng bảo xem mà trò cũng mà thời cũng nói thì là hồ tàu của chẳng có hiểu hồ tàu trả lời sẽ nhớ trò răng câu nó của trò biểu mua xe hay dù sẽ sao không có trò lắm lòng này thế thật sao uống con gì có tin được bao thì bây giờ nói chuyện của trò nó mua xe thế này nhẹ thế nếu thiếu uống con gì cho bếm lòng nó yeah it's hard content and dedication too so thanks to all the hard work and dedication. Yeah, thank you. Yeah. So we listen to a lot of things right now that Leng has provided us with. I mean, just making music, how he comes up with this inspiration and everything like that. And again, I want to thank you to all the followers. Thank you to on our podcast. And y'all follow Leng here because, I mean, I love his music. If you feel like you want to follow him too, you can follow him on his Facebook account. Yep. And what's your how do they follow you on YouTube, Leng? They just go to Bro Studio. Bro Studio rồi tiến lên đầu Leng Yang Ntshi Ninh bỏ thì tu channel tu tư. Yeah. Rồi just type in Bro Studio. What about Facebook? Facebook thì Leng Yang sẽ Leng Leng thì Yang thì cũng có fan page thì Leng Yang đó mà nơi trên all capital letters. All right, thank you all, and thank you, Leng, for coming in. Yeah. Well, can we leave in one last thing? Leng, can you give one last word to like the world, or one last imprint you want to leave behind, or to the people who want to pursue music or something like that? Mm-hmm. Can you leave with one thing? Yeah. Hay trâu sẽ thì như nhẹ thứ gì trâu sẽ cho rằng đó như thì nếu từ có spend li bata hay 10,000 hours thì có chuyện kinh tế cho chơi như thì có to spend 10 hours thì có từ bao để có từ kinh một tàu đó thì muốn gì như thì giờ từ có thì cú đủ thì cú một tàu thì maybe try something different, you know, it might suit you more than có có một chả là từ một số thứ. So yeah, great, thank you, Leng, and có music industry high flourish. Thank you. Hope that you come up with some more great songs so we could follow you some more, and we love listening to you, so keep up the great work. Thank you. Yeah, thanks, Leng. Thank you. Punja se kelu yendo thau e udo che mo che kan jai khomo yin chi mong ta ka te chin nang ko i cha sa hyo che la tu o mening shadow shen na ke so keng cha trai wa kei chua ya in de chua che thâu e mo ko yan chi mo che che nang le ku thâu che tao ka ka chi na shuo sha sa ko e la trên cái lớp lá màu
số kênh nhớ trái hoa khế chua giờ in đưa chúa chớ thâu ý mùa coi anh chỉ mơ chỉ chết nàng lư cụ thơ chỉ tao cả cái chỉ nó xua say xa cơ ý in đưa chúa chớ thâu ý mùa coi anh chỉ mơ chỉ chết nàng lư cụ thơ chỉ tao cả cái chỉ nó xua say xa cơ ý lâu trời giờ cái say xa cơ yêu tao cho chết sẽ nở vì chỉ sợ quá mà cho cuốn trôi ta trên cái lớp làm mùa xuân kênh nhớ trái hoa khế chua giờ in đưa chúa chớ thâu ý mùa coi anh chỉ mơ chỉ chết nàng lư cụ thơ chỉ tao cả cái chỉ nó xua say xa